chưa? Ừ. Đây trong cảnh đó. Rồi. Không quay nhìn đẻo ra tí ạ. What the fuck, sao thằng kia đi lâu thế? Thì gặp thằng kia đủ đủ á. Có khi hỏng vậy nha mình. Đấy, lên nào. Gặp con gà. Ôi trời ơi. Sinh viên thì sao mà mang mấy đồng này thì anh em mình tối ăn gì bây giờ? Thôi chia đi. Chia làm gì vậy? Vứt vẽ đi. Này. Tổ em mình đừng xe. Thôi cũng được. Tạm vậy. Tạm vậy tối ăn. Cái này vứt đâu? Tôi ăn cái mấy bánh mì. Thôi để mua thằng khác, để mua thằng khác. Để mua thằng khác. Ông ấy điên là sao vứt đi? Rồi. Mình đây cơ mà. Em không biết. Không cầm.